Khu vườn Lẽ Thật xin chào các bạn. Vào một buổi trưa đầy nắng, gần trưa, và mình đang dọn dẹp cây ở trong khu vườn. Đặc biệt là mình đang đi tìm mấy cái cây nhỏ đó, mình trồng cây cau nè và những cái cây bằng hạt. Nhưng mà sáng nay mình định ra chặt cái bụi gần nhà nó tùm thôi, nhưng mà mình phát hiện ra là cái cây nhỏ của mình bị cái cây khác phủ nhiều quá, nên là mình mới đi dọc để mình xem, để mình dọn nó ra trước, rồi sau đó mới dọn hết cái khu vườn, dọn cỏ hết khu vườn để cho nó khỏi bị cây phủ và không có ánh sáng quang hợp và nó chết bạn. Cái thứ hai nữa là nó bị không có thoáng ra thì nước nó không có bốc hơi lên, nước nó không rút và không bốc hơi thì cây nó bị úng nữa, vừa không có ánh sáng mà vừa nước nhiều nữa thì nó úng, nó thúi các bạn, và nó chết. Và trong lúc mình làm như vậy thì mình nhớ ra cái chủ đề mà mình cũng nên chia sẻ với các bạn, để rồi những bạn mà làm vườn lâu rồi thì có cách giải quyết của lâu rồi, mà mới làm vườn thì tránh làm theo cái cách này để sau này không có phải giải quyết cái gọi là nói cái hậu quả cũng đúng, cũng không đúng, nhưng mà nói không phải hậu quả thì cũng không phải không đúng. Nó ở chỗ gọi là chúng ta phải giải quyết những cái khó khăn mà chúng ta thấy cái lợi tạm thời trước mắt, hay là theo thói quen tạm thời mà sau đó chúng ta phải giải quyết về lâu dài. Thì mình sẽ chia sẻ và các bạn sẽ hiểu được rõ ràng hơn ha. Đây là một cây mách ca các bạn. Và các bạn nhìn thấy lá nó không? Lá vàng này là dấu hiệu của cái việc nó bị dư nước đó các bạn. Hơi bị úng nước đó. Thì lá nó chưa có già mà nó đã vàng các bạn. Và trên cây lác đác như vậy khá nhiều. Đây các bạn nhìn thấy ha. Trên ngọn này thì lá không phải là đã già rồi các bạn, nhưng mà nó bị nè, vàng như vậy là nó bị dấu hiệu bị úng nước, bị nhiều dư nước đó các bạn. Và đây các bạn nhìn xem, ở trong này lá vàng các bạn ha. Rồi ở ngoài nè, ở trong có thể chúng ta cho là lá vàng là vì nó thiếu ánh sáng hay là nó già, nhưng mà ở ngoài cành thì cũng không phải là lá già đâu các bạn. Nhưng mà nó bị úng nước và nó dư nước đó các bạn, và nó phải đào thải, và như vậy thì nó phải sinh ra cái lá mới để quang hợp. Và nếu tiếp tục dư nước thì cái lá mới này nó sẽ bị héo nhanh chóng các bạn, và cây các bạn sẽ bị rụng hết lá, và sau đó nó sẽ chết từ từ. Và cái nguyên nhân mà sáng hôm nay mình muốn chia sẻ đó là khi mình mua khu vườn này đó là người ta họ đã trồng cây mách ca rồi chứ không phải là mình trồng. Và khi họ trồng thì họ đào hố các bạn. Chúng ta biết phần lớn người Tây Nguyên họ trồng cây thì họ đều đào hố. Người miền Tây thì họ đào làm cái ụ cao lên, vì đất họ nó sẽ bị sụt lún theo thời gian. Nên rồi vì họ ven sông nhiều nên là làm cao lên mà nó sụt lún theo thời gian, và họ bồi đắp thêm, họ múc dưới ao hồ lên là đắp thêm. Đất họ tới tơi xốp nữa, đất không có nền nên nó sụt lún. Còn ở trên Tây Nguyên thì đất có nền, đất đồi núi mà các bạn có đá ở dưới có nền nên nó ít sụt lún. Nhưng mà nó nghiêng nên là mọi người thường hay trồng đào hố, và nó nắng nữa. Đây các bạn nhìn mọi người, đây cái mách ca nữa các bạn, và mọi người đào hố. Cây này thì nó ít thấp hơn cây kia vì nó được bồi đắp theo thời gian rồi các bạn. Do cái con mình đào cái cây nữa sát đây nè, và múc đất đổ ra thì nó tràn xuống nên nó lấp được cái gốc rồi, nó lấp được cái hố này nó đỡ, nên cái cây này nó ít bị hơn, vẫn bị đó các bạn nè. Và các bạn nhìn ở dưới gốc nó ướt nè. Nó gốc dưới ướt nè, nó ướt luôn các bạn, ướt nè, mùa mưa là nó ướt như vậy đây. Đất thì tơi xốp các bạn, đó các bạn nhìn nè, có con này con kia đào hang đào hố ha, nè truồng nè. Đất thì tốt rồi các bạn, đó rất là tốt ha, tơi xốp ha. Cây này năm vừa rồi cũng cho trái cũng khá lắm các bạn. Thì nó mưa xuống, mùa nắng thì mình tấp như vậy đây, cây gỗ vào trong sát gốc, và mùa mưa mình phải lấy ra. Và vì mọi người đào cái hố sâu quá, đây cái hố như cái hố này sâu quá thì cây nó sống không nổi các bạn. Nó cây trồng trong này nó bị úng, nó chết các bạn. Đây đầu hố sâu quá các bạn nè. Sáng hôm nay mình phải dọn sơ các bạn. Nếu không thì đó, các bạn nhìn xem nè ha. Ở dưới này nó ướt, và cái cỏ này nó xuất hiện là cái nơi này rất là ẩm rồi các bạn.
Cỏ này các bạn nè, nó rất là gọi là bị ẩm ướt suốt luôn á, thường cả ngày luôn á, ướt nhem luôn á, thì nó mới xuất hiện cái loại cỏ này. Nó ướt nhem luôn, làm nó xuất hiện cái loại cỏ này nha các bạn. Nếu các bạn thấy dọc suối rồi là cỏ này nhiều lắm, nó ướt nhem luôn. Đây, nó ướt các bạn thấy không? Ướt nhem luôn mà. Và nếu như mà mình không có bươi gốc ra để cho nó thoát nước đây nè, là đất đã tốt rồi nha các bạn. Vi sinh vật ăn rồi phân giải rồi vuông đồ ăn đi ra ha, đất tơi xốp rồi các bạn. Nhưng nó vẫn có dấu hiệu bị úng các bạn nè. Đó, bây giờ mình kéo ra thì nắng lên nó mới khô kịp. Còn nếu như nắng mà không có lên, mình không có dọn á, là mình không có dọn nắng lên thì nó vẫn bị bao phủ bởi cái lớp cây này. Và nó úng cái cây này sẽ rụng lá. Và sau đó nó sẽ chết các bạn. Lá nó sẽ bị vàng đi, nó chết. Vì ngày sau người ta họ làm như vậy. Đây các bạn nhìn xem lá nó đứng ngược nắng để mình đứng qua như thế này. Đây các bạn nhìn thấy lá này ha. Lá nó vàng nè. Dù đầu ngọn nhưng mà lá nó vàng. Thường lá nó vàng nó phải ở bên trong. Như vậy là lá già các bạn này, ở bên trong này lá đang già nè. Rồi nó đen lại rồi nó héo thôi. Rồi nó đen lại, nó già lại và nó rụng thôi. Và vàng nó vàng nhạt hơn. Còn vàng mà vàng đậm như vậy, đang xanh mà có vàng đậm như vậy, đây là dư nước nha các bạn. Và ngày xưa họ làm như vậy á, là tại vì có lý do. Đó là họ tưới nước và họ tưới dí đó các bạn. Cầm cái ống nước đi và tưới vô đó. Tưới dí vô chỗ đó cho nó đầy nước lên. Họ làm luôn sẵn cái hồ để chứa cho nó đầy nước lên. Họ tưới cho nó tràn, cái họ đưa cái ống qua bên khác họ tưới cho nó tràn. Cái họ đưa ống qua bên khác họ tưới cho nó tràn. Để nó tự nước nó thấm xuống. Điều thứ hai nữa là họ bỏ phân xuống để cho trời mưa xuống nó tưới. Thì như vậy phân nó đỡ trôi vì nó nằm chỉ ở trong đó thôi. Và đó là khi quăng phân hóa học đó các bạn, quăng xuống mà tưới nước á, mà chậm á, hoặc là quăng xuống mà mưa không có xuống á, là trời nắng là nó sẽ bốc hơi các bạn. Nếu họ làm cái hố như vậy là để cho tưới là nó giữ lại trong đó. Và tưới nước xong họ tưới dí, mà ngày xưa tưới dí tưới vô cái đi qua chỗ khác tưới để chỗ đó cho nó đầy, cái tự nó lắng từ xuống. Rồi bây giờ thì người ta tưới bát, gọi là tưới bát rồi, tưới bát phun. Vẫn có những người tưới dí, rồi có những người tưới bát phun lên như mưa vậy là ướt hết cả khu vườn các bạn. Và nhưng mà cái gọi là cái thói quen của canh tác nông nghiệp cũ đó, họ vẫn làm từ xưa đến giờ, ngày chưa có cái tưới bát đó, chỉ có tưới dí không á. Và nhờ mưa từ trời xuống để bỏ phân vào đó, và mưa xuống làm tan ra đó, thì họ vẫn đào họ bỏ xuống. Thì cái việc đó nó phù hợp khi mà họ làm phân hóa học các bạn. Và khi họ tưới dí, nhưng mà nó cũng không nhưng mà khi mà chúng ta làm nông nghiệp thuận tự nhiên á, chúng ta đừng có cần làm như vậy. Vì khi họ làm như vậy á, thì mùa mưa đó thì họ phải đi cào bòn đó. Chúng ta hay cà phê cũng vậy đó, chúng ta đi cào bòn hay những cây khác, chúng ta phải cào bòn sạch ra. Vì cái lỗ nó quá sâu đi và nó bị úng nước các bạn. Nó bị úng nước nên là nếu mà đến mùa mưa mà không đi cào bòn là cây của họ nó chết. Họ cào bòn xong họ quăng phân xuống, mưa xuống để cho nó tưới cây của họ. Đây, chúng ta thấy gốc nó ướt không? Nếu như chúng ta làm như vậy và chúng ta làm hữu cơ á, hay là chúng ta làm nông nghiệp thuận tự nhiên vườn rừng á, thì lúc đó chúng ta rất là cực. Khi chúng ta xây dựng một cái tầng tán khu vườn á, mà đất nó khi chúng ta trồng sâu xuống, rồi sau đó tầng tán trong khu vườn của chúng ta nó tơi xốp, nó dày lên. Và đặc biệt mùa nắng chúng ta phải tấp vào để cho nó mát, cây chúng ta không có tưới. Tấp càng nhiều càng tốt cho vi sinh vật ăn và phân giải. Chúng ta nhìn thấy có kiến rồi rất nhiều nè, đất rất là tốt các bạn. Vi sinh vật vi sinh vật có lợi rất nhiều, kiến bóng rồi vân vân. Thì nó tốt cho đất của chúng ta, nhưng mà chúng ta càng tấp nhiều cũng càng tốt các bạn. Nhưng mà khi mùa mưa đến á, mà nếu như chúng ta bận á, chúng ta không có lôi nó ra kịp thì cây chúng ta sẽ bị úng và bị chết. Và nó lại là cái mặt trái của chúng ta khi mùa mưa. Nhưng nếu như chúng ta trồng bằng bình thường thôi thì khi mùa mưa đến đó, chúng ta chưa có đến kịp đó, chúng ta tấp thật nhiều vào, nhưng mà mùa mưa chúng ta chưa có đến kịp á, thì nó vẫn không có bị úng nhiều. Nó không bị úng như là cái hố, có nghĩa là nước chỉ nằm trên mặt bằng và nó chia sẻ nước đều hết, chứ nó không bị dồn vào một góc nào nhiều và một góc nào thiếu. Nó không dồn vào gốc cây của chúng ta nhiều, nên nó chia sẻ nước đều trên mặt đất, nó thấm xuống đều.
và khi nắng lên thì nó cũng bốc hơi lên, nó chỉ có lượng ít thôi ngay gốc cây thôi. Và như vậy là gốc cây chúng ta nó chỉ khi mưa xuống thì nó rút hết, nó chia nước ra đều mà nó rút hết cả khu vườn, chứ không phải chỉ rút vô cái gốc không là cây chúng ta không bị úng. Mà khi nó bốc hơi thì lượng nước ngay gốc chúng ta cũng ít, nó bốc hơi cùng với trong cái khu vườn. Và khi chúng ta làm như vậy chúng ta sẽ không có, khi mùa mưa lớn đến á, mưa năm nào nhiều đó và chúng ta chưa có thời gian á, thì cái cây chúng ta vẫn không bị ảnh hưởng. Và theo năm tháng chúng ta cũng không cần phải bươi gốc ra luôn, và nắng chúng ta cũng không cần tấp vào luôn, vì cả cái vườn chúng ta nó đều dày giống như nhau, nó phân nước đều ra và nó giữ ẩm đều giống như nhau cả. Nhưng mà khi chúng ta đào gốc lên chúng ta trồng á, mà chúng ta họ quăng phân hóa học mà nên nó kích cây nó lớn lên được. Nhưng mà chúng ta đào gốc, chúng ta đào cái hố mà chúng ta trồng xuống á, thì cái lớp mà phân á nó nằm ở trên bề mặt, nó chỉ nằm khoảng trên tối đa là 2 mét trên bề mặt thôi, là nó chỉ nằm trên bề mặt của đất. Là khi là đất nó giàu dinh dưỡng lắm rồi các bạn, nó chỉ hơn, nó chỉ là, xin lỗi các bạn, nó là khoảng hơn 1 mét ở trên bề mặt thôi. Và khi các bạn trồng như vậy, các bạn đào, các bạn móc hết cái mặt đất tốt lên, các bạn vắt qua một bên, còn cái đất chai, đất chặt nó nằm ở bên dưới đó, các bạn lại trồng cây xuống thì nó không có dưỡng chất dưới đó. Mà các bạn trồng thuận tự nhiên thì các bạn cần có dưỡng chất. Thậm chí các bạn cũng không tưới nước nữa mà trồng vào mùa mưa và tận dụng cái dưỡng chất còn ở trong khu vườn để cho nó lớn. Rồi qua mùa nắng các bạn cắt tấp ủ thêm vô cho vi sinh vật ăn, và nó lại thêm dinh dưỡng và nó che mát cho cái gốc cây của các bạn. Và qua mùa mưa cái mà vi sinh vật nó ăn, nó phân giải ra đó, nó thành phân và mưa xuống nó thấm xuống dưới đất, hay là những cơn mưa lác đác trong năm nữa nó thấm xuống dưới đất và tiếp tục cây có dinh dưỡng để nuôi lên. Nhưng khi các bạn đào sâu xuống như vậy thì cây nó vừa thiếu oxy mà vừa không có dinh dưỡng nữa. Cây nó càng rễ, nó càng thoáng để nó oxy nó có thể xen vào trong kẽ đất đó, và nó có thể đẩy dinh dưỡng vào, rễ cây nó có thể thở và nó có thể nhận lấy dinh dưỡng từ ở trong đất qua cái rễ của nó, qua các cái mao mạch của nó. Nhưng mà khi mà các bạn trồng sâu xuống đất ở dưới thì nó chặt, vì các bạn làm vườn rừng khi mới bắt đầu đất các bạn chưa tốt đâu. Rồi lại thiếu oxy nữa, lại thêm một cái đáy trũng xuống như vậy nữa, thì cái bề mặt oxy nó chỉ ở trên mặt đất, là trên mặt đất. Các bạn đào sâu xuống dưới mà đất chặt nữa thì oxy nó không xuống nữa, thì cái cây của bạn vô tình nó rất là khó phát triển các bạn, và nó chịu nóng hơn nữa. Vì ở dưới thấp thì nó hầm hơn, ở trên thoáng có gió nó thổi, nó thở hơi nóng đi, và hơi mát cũng luôn chuyển ở trên cái bề mặt đất của cây cỏ rồi đó. Nhưng mà ở sâu ở dưới rồi cây nó bị ngộp, nó bị nóng, nó không có dưỡng chất, và rễ nó phải tìm dưới đất chặt mà thiếu dưỡng chất nữa, thì cái cây của bạn nó sẽ bị lì trong cái năm đó. Và nếu như nó có vượt qua được thì nó cũng ảnh hưởng trong cái thời gian phát triển đầu của nó. Chúng ta khi biết một đứa trẻ mà khi thời gian đầu mà không được chăm sóc tốt đó, sau này nó cọt cái nền móng nó, tất cả cơ thể nó, mọi thứ đều bị thiếu dinh dưỡng cả, nên là về sau tất cả cơ thể nó cần phải thời gian lâu mới phục hồi, và nó phát triển chậm hơn những đứa trẻ khác. Nhưng khi nó được tạo điều kiện tốt từ lúc ban đầu thì sau đó chúng ta càng hỗ trợ nó thì nó lại càng phát triển tốt hơn và vượt bậc hơn. Như vậy mình chia sẻ để rồi các bạn, khi các bạn làm vườn á, mới bắt đầu làm á, các bạn đừng có đào sâu xuống nha các bạn, vì cây các bạn vừa khó sống mà đến mùa mưa thì cây các bạn lại càng dễ chết nữa. Đây, cái cây của mình đây nó bị úng lá đây các bạn, lá nó vàng và mình phải đi lôi ra các bạn. Và bây giờ bắt đầu cái này nó lấp bớt rồi đấy các bạn, đỡ sâu hơn rồi. Mỗi năm nó sẽ bồi đắp một chút các bạn, và cho đến một ngày nó sẽ bằng. Nhưng mà có những cây thì nó rất sâu các bạn, và chờ cho nó bằng thì phải nói là trong thời gian đó mình sẽ phải vất vả các bạn, phải chăm sóc nó. Đây các bạn nhìn xem nè, như cái cây này đây, cái hố nó sâu vậy đây các bạn nhìn thấy. Mình quay để các bạn nhìn thấy cây ở bên trên nè, cây ở bên trên và cái hố ở dưới. Các bạn nhìn cái bằng đất bên kia đó, là các bạn sẽ so sánh được cái hố đó, cái đất bên kia đó, lấy cái đất bên kia làm cây thước đo đó, nó xuống như vậy, nó sâu hơn mặt đất ra khoảng 40 cm tùy theo độ nghiêng từ trên xuống các bạn. Nhưng mà khi múc cái hố như vậy mà đất nghiêng đó các bạn là đã cũng đỡ đó. Còn nếu mà đất bằng mà các bạn múc hố nữa các bạn trồng thì sau này nếu các bạn làm hữu cơ vườn rừng, hữu cơ hoặc là vườn rừng thì sau này các bạn vất vả lắm, các bạn rất là vất vả các bạn. Đây cái hố này cũng vậy các bạn, đây nè, nó sâu rồi không, và cây này nó bị đứng luôn nè các bạn, đây nè,
nó không có phát triển được, dù đúng ra nó phải phát triển khỏe lắm các bạn. Mùa mưa nó phát triển khỏe lắm nhưng mà vì nó bị úng nước đó các bạn. Và nó úng nước thì làm gì, nước nó nằm đó thì oxy nó cũng đâu có xen vào trong cả đất được. Chúng ta biết chúng ta lặn xuống dưới nước thì dưới nước đâu có oxy đâu. Ở trên bề mặt của nước, của biển, của hồ mới có oxy, chứ dưới đâu có oxy, chúng ta phải mang bình oxy xuống. Thì cũng vậy, cái gốc đó mà nó ngập nước có nghĩa là nó làm gì, khu đó không có oxy, mà không có oxy thì rễ không có trao đổi chắc được. Và những cái rễ khác thì nó làm gì, nó chỉ nhận dinh dưỡng đủ để cây sống, chứ nó không có thể có dư dinh dưỡng ra để phát triển các bạn. Ăn nhiều thì mới cao to ra chứ, đúng không các bạn? Mà không ăn nhiều thì chỉ vừa ăn cầm chừng thôi, chỉ sống thôi, sống lay lắc, yếu yếu, ốm ốm, xương xương, da không các bạn. Đó, nó như vậy đó các bạn. Các bạn thấy không? Mình và như vậy thì mình phải dọn ra gấp để cho nó thở được các bạn. Đây cái cổ cây người ta gọi là cổ thở các bạn. Đây chỗ này là cái chỗ cần phải tơi xốp này các bạn nhìn này. Sinh vật ăn này rất là tơi xốp các bạn. Khi mưa ít nó rất là tơi xốp. Mình để đây cỏ nhỏ, nhỏ nhỏ mọc lên cỡ lá rộng không các bạn, rất là tốt các bạn. Nhưng mà năm này mưa nó nhiều hơn năm ngoái, mưa nhiều, và khi mà cây mà nó yếu, nó úng là sau nó sẽ tới tấn công các bạn, nhìn thấy không này, tấn công này, nhưng mà vẫn chưa sao hết các bạn. Ok ha, đó, như vậy thì mình chia sẻ một cái tường tận với các bạn, hy vọng rằng các bạn có thể hiểu, các bạn hiểu được điều này. Và đây mình mặt đất cho các bạn xem này, từ đây lên mặt đất là cái gốc này nó sâu cỡ nửa mét đó các bạn, nửa mét đó, chắc chắn nửa mét đó các bạn, nửa mét hoặc 40 mấy cm. Và cây nó ướt sũng các bạn thấy không, và mình phải lôi ra cho nó thoáng thì sau đó nó sẽ phát triển các bạn. Lá trên nó vàng này, vì nắng nó lúc hôm nay nắng lúc thì khi nãy nắng nhiều, mà bây giờ thì bầu trời đó nó không còn nắng nhiều nữa, các bạn thông cảm ha. Như vậy thì hy vọng là các bạn về sau trồng đừng có đi lại cái cách cũ nha, thì về sau các bạn sẽ không vất vả và cây các bạn không bị thiệt hại và không giảm cái thời gian tăng trưởng của nó. Mình rất tiếc các bạn, mình rất tiếc, nhưng mà mình mua khu vườn nó như vậy rồi, bây giờ mình chỉ còn có cách khắc phục thôi. Chứ còn nếu mình trồng từ đầu thì mình có lẽ đã không trồng như vậy rồi. Như vậy nếu đây là lần đầu tiên các bạn ghé thăm khu vườn Lãi Thật, và nếu như sự chia sẻ của mình khiến các bạn cảm thấy vui, bổ ích và yêu thích thì các bạn cho mình một like nha, cho mình một subscribe, một đăng ký kênh, và mình sẽ chia sẻ với các bạn tận tình những tất cả những nguyên tắc nông nghiệp bền vững để các bạn làm nông nghiệp khỏe, không bị thiệt hại, nhận được kết quả nhanh và hưởng được nhiều niềm vui trong cuộc sống. Khu vườn Lãi Thật rất vui khi chia sẻ với các bạn điều này. Khu vườn Lãi Thật xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video vlog tiếp theo. Khu vườn Lãi Thật xin chào, bye bye. Nhìn ha, đó cỏ như vậy đó. Và các bạn nhớ tranh thủ nha, khu nào mà nó càng mát nhất khu vườn của các bạn thì khu đó, nếu mà nó ngày xưa đã trồng theo cách cũ thì các bạn phải lo đến, quan tâm đến trước đó. Cái cây cà phê ở đó nó cũng bị nhiều nước mà nó vàng lá đó, bạn thấy không? Đó, nó là như vậy đó các bạn, bị trồng sâu xuống dưới đó các bạn, và mình phải đi giúp đỡ những cây xung quanh đây gốc. Nơi càng mát thì lo làm trước nha các bạn. Khu vườn Lãi Thật xin chào, bye bye, bye bye.